Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Điệp Đồ Độc. Xin giới thiệu với cả nhà, đây là cửa hàng của Điệp Đồ Độc. Hôm nay Điệp Đồ Độc sẽ review cho cả nhà rất là nhiều những các cái tác phẩm đồ xưa, đồ cổ cùng nhiều tác phẩm nghệ thuật. Và bây giờ xin mời quý vị và các bạn chúng ta cùng tham quan gian hàng của Điệp Đồ Độc nhé. Xin mời ạ. Xin giới thiệu với cả nhà, đây là một tác phẩm nghệ thuật. Tác phẩm này là tác phẩm tượng Quan Công. Đấy, tác phẩm này là được làm bằng đồng, đồng đỏ cả nhà. Đấy, có cân nặng là khoảng hơn 1 tạ, chiều cao là hơn 1 mét, rất là to. Trong phong thủy thì Quan Công là trấn yêu đuổi tà, xua đi những tà ma ngoại đạo. Ngoài ra Quan Công còn được rất là nhiều người trong giới kinh doanh săn tìm, bởi vì ông còn có khả năng quản lý tài chính. Và một tác phẩm được tạo tác hoàn toàn thủ công bằng tay bởi những nghệ nhân xưa. Đấy, như chúng ta đã thấy, đầu tiên là cái đao của ngài này. Đấy, cái đao của ngài được làm bằng đồng này, với hình con rồng này. Rồi thắt lưng của ngài là mặt con hổ phù. Và đây cũng có thể nói là một cái tác phẩm rất là đẹp. Trong này thì Điệp còn có một cái tác phẩm nữa. Đây là Thiếu nữ cầm đèn. Đấy, Thiếu nữ cầm đèn, một tác phẩm được mang từ bên nước ngoài về. Chân đế là bằng đá, còn toàn bộ là thân được làm bằng đồng. Cái trao này là cái trao Tiffany. Cái này thì cắm điện, có thể làm đèn ngủ này, để phòng khách này, phòng trà. Quý vị ạ, trong tủ của Điệp thì còn rất là nhiều đồ sứ cổ. Đấy. Ví dụ như giới thiệu với cả nhà một bản dầm. Một bản dầm có đường kính khoảng gần 20. Cái bản dầm này thì hiệu đề các bác nhé. Hiệu đề anh em này, 4 chữ. Đấy, hiệu đề 4 chữ. Đây, xin giới thiệu với anh em là bản dầm này là vẽ tích ngũ long tranh châu, tức là 5 con rồng đang viên tranh ngọc châu. Một bản dầm cổ được vẽ rất là tơ tóc, sắc nét đến từng chi tiết. Đấy, và đây là một bản dầm lành tít, sâu tuổi. Ngoài ra thì em Điệp còn có một cái này nữa giới thiệu với cả nhà. Đây là một bản dầm này. Đấy. Em Điệp còn có một cái thống dáng chậu. Đây, một cái thống dáng chậu. Thống dáng chậu nhỏ nhưng rất đẹp. Bên trong là tráng một lớp men cùi dừa. Đấy. Máy quay này, quay cận lại cho cả nhà xem này. Đấy. Men cùi dừa. Đấy, chôn đây, chôn cốt mọc hết. Vẽ tích sen vịt. Vẽ tích sen vịt. Hiệu đề 6 chữ. Đấy. Đại Thanh. Đấy, Khang Hy niên chế. Đấy, hiệu đề 6 chữ là Đại Thanh Khang Hy niên chế. Một chiếc bản dầm dáng chậu đẹp, men khỏe, tràm đẹp, vẽ rất là tơ tóc luôn. Tiếp đến xin giới thiệu với cả nhà một cái chuyện. Đây, một cái chuyện cổ. Đấy, một chuyện cổ nữa này cả nhà. Đấy, một cái chuyện cổ bằng đồng hết. Một chuyện cổ bằng đồng nữa nhá. Đấy. Cái này thì nó là rất là hiếm. Đồ này là đồ đào được. Đồ đào được. Thời nhà gì anh? Cái này thì theo như tìm hiểu cá nhân của em Điệp, có niên đại cũng phải vài trăm năm rồi. Đấy, nhưng mà chưa dịch được cái chữ này. Chưa dịch được cái chữ này. Đấy, quý vị nào biết thì có thể dịch giúp Điệp. Dịch giúp Điệp. Một chiếc chén ngọc nữa này. Đây, một chiếc chén ngọc. Cái chén này nhá, cái chén này để em bật đèn flash lên cho cả nhà xem nhé, là thấu quang hết. Đây, đây cả nhà nhìn này. Đây là một cái chén ngọc này. Đây. Đấy, lành tít. Lành tít cả nhà. Cái chén này thì làm chén chủ để uống nước, cũng rất là ok.
Ngoài ra thì đây em còn rất là nhiều những các cái đồ xanh trắng. Đấy, đồ xanh trắng như là bản dầm này, lậm này, đấy, rồi chén tống này, hay là bát hương. Đấy, và đây nữa này, một chiếc ấm. Đấy, chiếc ấm thì được viết rất là nhiều các cái bài thơ trên này, hoặc là chén tống sen vịt, hoặc là cái nhạo. Đấy. Đây là những các cái đồ mà đồ xanh trắng này nhỉ, đồ xanh trắng. Có những món đồ cũng khá là hiếm. Đấy. Và bên này cả nhà ơi, bên này nữa thì là rất là nhiều những các cái chiếc ấm từ xa. Đấy, ví dụ như ấm từ xa cũ, từ xa cổ. Đấy thì em Điệp cũng để rất là nhiều ở trong cái tủ đây, để em Điệp mở cho cả nhà xem nhé. Đấy, có cái khóa này mở cũng hay vì nó có mã số. Cái khóa đây có phải khóa cổ không anh? Cái đây là khóa cổ. Đây là một chiếc khóa cổ. Đấy. Đấy. Anh cho khán giả xem cái khóa này chút được. Cái khóa này thì đây cả nhà. Khóa này khóa cổ dùng rất là tiện. Có số luôn. Có cả số. Đấy. Ở nhà mà anh chị em mà dùng những các cái tủ gỗ này khóa vào nó rất là tiện. Đấy. Nếu anh em nào thích là em cũng nhượng lại luôn, không dùng nữa, nhượng lại cho các bác. Đấy, rất là tiện. Đây, ví dụ như ở đây thì em có một em tử sa. Một em tử sa chôn có chuyện của nghệ nhân này. Đấy, chôn có chuyện của nghệ nhân. Đấy, chôn có chuyện của nghệ nhân nhá. Đấy, chôn có chuyện của nghệ nhân. Đấy, một em tử sa. Cái chuyện này nó rất là sắc nét đúng không nhỉ? Vâng. Con tử sa này thì có tên là Thủy Bình Tam Túc, tức là một chiếc ấm dáng thủy bình, có 3 chân. Tam có nghĩa là 3, túc là chân. Đấy, gọi là Thủy Bình Tam Túc. Con ấm này thì khoảng 250ml thôi, nhưng mà cũng khá là hiếm. Đấy, đây là một con ấm ngày xưa. Giới thiệu với cả nhà một con ấm cổ nữa. Một con ấm cổ. Đây, một con ấm quả đào. Một con ấm quả đào cổ. Đấy. Con ấm này thì khá là đẹp. Được làm bằng đất từ sa nguyên khoáng. Cái tay cầm thì là cái hình thân của cây đào. Cái vòi đấy là cái hình đốt trúc. Trên nắp nhé, trên nắp là cũng có những các cái hình quả đào thì hoa đào này. Đấy. Ở chôn thì có triện và có chữ. Đấy. Ở trên này thì có ghi là cái ấm này lưu được 10 mùi thơm, 10 mùi thơm, và cái hiệu đề là Mạnh Thần. Đấy. Và ở thân thì có một cái câu thơ là phong dẫn ngọc nhân lai, tức là gió sẽ đưa, khi mà mình pha cái ấm trà thơm thì gió sẽ, cái mùi trà thơm nó sẽ bay đi và gió sẽ đưa người thưởng trà tới. Đấy, phong dẫn ngọc nhân lai, phong là gió mà. Đấy, nhân là người. Đây là một cái ấm từ sa cổ. Một cái ấm từ sa cổ to đẹp và được làm bằng đất từ sa nguyên khoáng. Đấy, nguyên đất từ sa 100%. Ở bên trong đây nó được cái như lần pha trà đây rồi. Đây là vẫn còn cái cao trà. Cái này là những các cái chuyện họa tiết hoa văn. Thế còn đây là cái hình hoa mai, hoa đào. Đấy, thì thể hiện cho cái sự mùa xuân đã đến. Đấy. Cái này thì vừa có chim, cây, cối, hoa, lại còn có cả thơ hay nữa. Đấy. Một cái ấm đáng để sưu tầm. Cái này thì em cũng sưu tầm được khá là lâu rồi. Đấy. Một ấm từ sa cổ với cái dáng ấm là quả đào. Đấy, quả đào thì thể hiện cho cái chữ thọ. Hoa mai thì thể hiện cho cái chữ lộc. Và những các cái quả ở trên cái lắp này nhiều này. Đấy, các cái quả này. Rồi những các cái con chim. Đấy, thì thể hiện cho cái chữ phúc. Và trong này thì có hội tụ đổ yếu tố là phúc, lộc, thọ. Đấy. Một tác phẩm được các nghệ nhân xưa
làm rất là đẹp, mềm mại và là hoàn toàn thủ công bằng tay. Lại còn có cả thơ nữa: phong dẫn ngọc nhân ai, tức là gió đưa người thưởng trà tới. Đấy. Ấm đẹp lại còn thơ hay. Tiếp tục giới thiệu với cả nhà một em ấm nữa, nha. Ở trong cái tủ này thì Dạ. anh tâm đắc nhất cái tác phẩm nào anh nhỉ? Có cái tác phẩm nào có giá trị cao không anh? Có chứ. Trong tác phẩm này thì ví dụ như là đây là một con ấm em mua cũng khá nhiều tiền. Đấy. Ví dụ như con ấm này là con ấm thủy bình. Đấy, con ấm thủy bình nhưng mà lại vẽ vàng. Đấy. Tại sao mà lại được gọi tên là con ấm thủy bình? Đây là một chiếc ấm từ xa, dáng thủy bình. Thì thủy có nghĩa là nước, bình có nghĩa là cái bình, tức là bình nước. Đấy. Con ấm này thì được người ta gọi là nhất dáng nhì gia, tam lành tứ họa. Đấy, cái dáng dấp đấy là nhất dáng, nó giống như một người phụ nữ phải có cái dáng dấp đẹp. Đấy, nhì gia là cái da phải đẹp, tam lành là cái ấm phải lành, tứ họa có nghĩa là các cái họa tiết trên ấm. Nhất dáng nhì gia, tam lành tứ họa. Đấy, thế xong rồi còn về cái họa tiết thì gọi là nhất nhân nhì vật, tức là nhất nhân có nghĩa là người, nhì có nghĩa là vật. Đây được vẽ vật này, thì ở đây là vẽ tích song ngư. Đấy, có điểm vẽ vàng. Song ngư trong phong thủy thì là thể hiện cho cái sự may mắn. Đấy, có sự may mắn trường tồn cho gia chủ. Đấy, đây là một chiếc ấm từ xa nguyên khoáng. Đấy. Và chôn có hiệu đề nơi xuất xứ này, rồi năm này 1968 này. Đấy, Tết Mậu Thân 1968 đấy. Cái ấm này thì đã qua sử dụng được nhiều năm rồi, nhưng mà chủ nhân người ta giữ còn rất là lành, rất là đẹp, với cái dáng là đây cả nhà này, nhất thi nhì họa. Đấy, tức là nhất thơ nhì tranh. Đấy, đây cả nhà nhé, nhất thơ, nhất thi nhì họa, tức chữ là này nó cũng vẽ vàng nhất thơ anh nhì tranh. Họa tiết hoa văn vẽ vàng, chữ cũng vẽ vàng hết. Đấy, mà nó ra là đây là chữ đắp lồi hết nhé, hoa văn đắp lồi hết. Đấy, nó như kiểu là phù điêu ấy. Đấy. Đây là một trong những con ấm mà mình cũng rất là thích, bởi vì là con ấm được làm thủ công bằng tay, hoàn toàn thủ công bằng tay, cũng là đất nguyên khoáng, rồi lại có thơ, có họa. Đấy, lại còn có cả vật, tức là vẽ cá. Đây là con ấm mà hội tụ rất nhiều yếu tố, và điều đặc biệt nữa là các cái họa tiết hoa văn phù điêu đắp lồi nhưng mà lại vẽ vàng. Đấy, vẽ vàng. Thì đây là một con cũng khá là đẹp. Đấy, lành tít lành tít 1968. Và bây giờ lúc nãy là em giới thiệu ấm cho các bác nhiều rồi, bây giờ em sẽ giới thiệu tiếp một cái lọ gia chu. Một cái lọ gia chu. Đấy, một cái lọ gia chu, lọ chè gia chu. Đấy, một cái lọ chè gia chu. Thì người ta cho trà vào trong này, và mỗi lần uống thì dốc ra, bởi vì trà nó cũng như là tiên tiểu ấy, được giữ và bảo quản lại trong những các cái ấm, những các cái bình bằng đất ấy, thì rất là tốt. Đây cả nhà ơi, đấy, những các cái họa tiết hoa văn được chạm khắc bằng tay này. Đấy, được chạm khắc bằng tay. Và thứ hai lại là có thơ. Hiệu đề của cái gia chu này là Mạnh Thần. Đấy, tức là đây là một cái lọ trà Mạnh Thần, một trong những thương hiệu rất là nổi tiếng. Và đây là một cái lọ trà cổ. Và đặc biệt nữa, ở dưới chôn cũng có hiệu đề. Đấy, đây cả nhà ơi, chôn hiệu đề đây. Hiệu đề của chôn đây, hiệu đề là 4 chữ. 4 chữ này là Càn Long Liên Chế, tức là được làm vào thời vua Càn Long. Đấy, hiệu đề 4 chữ là Càn Long Liên Chế. Một lọ trà cổ có hiệu đề, một lọ trà cổ có thơ, vâng, và hiệu đề hay. Đấy,
thơ này. Đấy, rồi có nơi xuất xứ này. Đấy. Một chiếc lọ trà chu sa Mạnh Thần, khá là đẹp, hiếm thấy, lành tít. Em đang thắc mắc là sao cái lọ trà của anh này nó không có cái lắp này? Tức là như thế này. Tại vì không có lắp là mình sưu tầm được của dân ấy. Trong dân thì gia chủ ngày xưa là có lắp, thì nhưng mà qua nhiều năm sử dụng thì cái lắp nó bị thất lạc đi. Người thì đút lá chuối, người thì người ta bịt cái lắp ở đây là người ta làm bằng gỗ. Đấy. Thì cái này thì về quý vị và các bạn có thể lấy cái xốp bọc rẻ vào đút vào đấy được. Đấy, hoặc là chúng ta đẽo cái gỗ chúng ta làm lắp cũng được. Đấy, có nhiều cách để làm lắp như là lá chuối này, gỗ này, hay cái xốp nó bọc rẻ lại. Thì đây là cũng là một trong những cái lọ trà chu sa cổ đẹp mà lại thơ hay, hiệu đề hay. Hiệu đề quý, thơ hay, hiệu đề quý. Càn nong liên chế. Đấy. Tiếp đến thì giới thiệu với cả nhà một con ấm tử sa cổ. Ấm tử sa cổ. Con ấm này có tên là tử sa hoa cúc. Đấy, tử sa hoa cúc. Và cũng có hiệu đề. Đây, cũng có hiệu đề rõ ràng. Hiệu đề 4 chữ là Càn Long liên chế, tức là được làm vào thời vua Càn Long. Đấy, cũng mấy trăm năm rồi đấy. Đây là một con ấm khá là đẹp. Nhưng mà cái quai này là được làm lại, được bọc đồng rồi. Đấy, nhưng mà bọc là bọc từ ngày xưa hàng trăm năm rồi, chứ không phải bọc bây giờ. Đấy, bên trong này có cái quai thì cũng được bọc lại đồng cả nhà nhé. Tử sa hoa cúc. Một con ấm đẹp, dáng đẹp, thân lành. Con này cũng đáng để sưu tầm trong cái bộ sưu tập ấm tử sa. Tác phẩm này thì đến từ Pháp. Một cái chân nến hình thiên thần đang cầm cái chân nến. Cái này bằng đồng hết. Cái này thì em mang từ Pháp về. Đấy. Một cái chân nến bằng đồng mang từ Pháp về. Đấy cả nhà, may quá, bác quay phim có bật lửa. Đấy. Một cái chân nến 2, 4, 6, 8, cao khoảng 90. Đấy, tính cả nến. Một cái chân nến mà được làm bằng đồng, khá là đẹp. Đấy. Và đây nữa cả nhà ơi, Điệp Đồ Độc còn có một tác phẩm nữa. Đó là tác phẩm được làm bằng ngọc cẩm thạch. Đấy, một tác phẩm được làm bằng ngọc cẩm thạch. Tác phẩm có tên là Thuận Buồm Xuôi Gió. Trong phong thủy là người ta gọi là trấn thạch đuổi tà. Tức là tà ma, những các cái đá mà có năng lượng mạnh ấy, thì tà ma rất là sợ. Và thứ hai nữa là với một cái tác phẩm như thế này thì gọi là thuận buồm xuôi gió. Cái tác phẩm này nếu chúng ta để ở trong nhà thì mang lại cho gia chủ làm ăn may mắn, rồi tất cả các thứ sẽ thuận theo ý mình. Vì đây là một cái tác phẩm mà được làm bằng đá ngọc cẩm thạch tự nhiên. Đấy. Hơn thế nữa thì cái tác phẩm được các nghệ nhân cao tay làm chạm khắc sắc nét đến từng chi tiết. Đấy. Từ những các cái dây này, cái dây xích này cũng bằng ngọc này. Đấy. Những các cái cánh buồm cũng bằng ngọc, và cho đến cả một cái buồm đều bằng ngọc hết. Có thể nói đây là một trong những tạo tác tài hoa của những bàn tay nghệ nhân đã tạo lên cái tác phẩm cực kỳ là đẹp và xuất sắc. Đây em sẽ quay cả cái tác phẩm cho cả nhà hình dung cả một cái tác phẩm nhé. Đấy, cả nhà sẽ thấy này. Đấy, cực kỳ là đẹp luôn này. Vâng, với những các cái họa tiết, với những các cái đường nét được chạm khắc rất là tinh xảo, sắc nét đến từng chi tiết, quý vị và các bạn có thể thấy này. Và em có thể quay xa ra để cho cả nhà cùng cảm nhận được hình cả con thuyền nhé.
Đấy, cả nhà thấy chưa, đẹp chưa, uy nghi chưa, thể hiện cho cái sự sức mạnh của quyền lực, đó là con rồng. Đấy, xua đi những tà ma ngoại đạo và mang lại nhiều điều may mắn cho gia chủ. Đây có thể nói là một chiếc thuyền bằng đá cẩm thạch, ngọc cẩm thạch tự nhiên, cực kỳ là đẹp. Và cả nhà ơi, em điệp còn một tác phẩm nữa này. Vâng, tác phẩm là đào tiên trường thọ xứ Phật Sơn. Vâng, quả đào thì thể hiện cho chữ thọ. Đấy, con dơi thì thể hiện cho chữ phúc. Đấy, đây con dơi đây cả nhà ơi, máy quay gần vào cho cả nhà xem này. Đây, con dơi là thể hiện cho chữ phúc này, quả đào thể hiện cho chữ thọ này, cái hoa thì thể hiện cho chữ lộc, tức là phúc, lộc, thọ. Đây có thể nói là một cây đào tiên. Chúng ta đã xem một tập trong phim của Tôn Ngộ Không, thì trong đó có một tập là Tôn Ngộ Không ăn trộm một quả đào tiên đấy, sống trường sinh bất tử. Đấy, thì cái quả đào tiên này cũng vậy, cũng mong muốn cho gia chủ đấy sống 100 tuổi bên con cháu, sống khỏe, sống 100 tuổi bên con cháu. Và ở đây thì hội tụ đủ 3 chữ, đó là phúc, lộc, thọ. Vâng, phúc có nghĩa là con dơi đấy, thể hiện cho chữ phúc, lộc là cái hoa, thọ là cái quả. Và đặc biệt hơn nữa là đây nhá, làm hoàn toàn thủ công bằng tay từ cái lá này, cái hoa này. Đầu tiên là có lụ này. Đấy, em sẽ quay lụ cả nhà xem này. Đầu tiên là có lụ, có hoa. Đấy, có hoa. Sau đó thì đơm hoa thì phải kết trái, quả nhỏ này. Đấy, quả lon và quả già và quả chín. Đấy, và toàn bộ nhá được đắp bong kênh hết cả nhà này, nhìn này, bong kênh hết. Đấy, với một tác phẩm như thế này thì được những nghệ nhân xưa chế tác nhiều ngày đấy, mới có thể ra được một cái tác siêu phẩm như thế này. Đấy, và được thể hiện rất là hài hòa hợp lý với những cây đào tiên trường thọ, thể hiện cho gia chủ sống thọ, sống 100 tuổi bên con cháu và phúc lộc đầy nhà. Và đặc biệt hơn nữa nhé cả nhà ơi, nhiều quả đào như này thì thể hiện cho nhiều chữ thọ, và nhiều quả đào thì thể hiện cho cái sự là sinh sôi lảy lở. Đấy, ăn ở có phúc có đức thì không có sức mà hưởng. Đấy, và đây là một đôi đèn châu Âu cả nhà ơi, một đôi đèn châu Âu, một đôi đèn châu Âu cao lắm cả nhà, cao phải đến tính cả bóng phải hơn 1 mét ấy. Đấy, chân là được chế tác bằng đá tự nhiên, toàn bộ thân là bằng đồng. Đấy, bầu rất là to bằng thủy tinh, bầu thủy tinh, lam thủy tinh. Đây là một đôi đèn mang đậm phong cách của châu Âu, mang đậm phong cách của quý tộc, của hoàng gia. Đấy, và đôi này thì em giao lưu với quý vị và các bạn là kinh tế ít lắm. Đấy, anh chị có thể alo một cái là anh chị có thể giao lưu được. Đấy, kinh tế rất ít thôi, bởi vì là em sẽ tri ân khách hàng. Quý vị và các bạn ơi, đây Điệp còn một tác phẩm nữa được chế tác bằng đồng đỏ này. Tác phẩm này rất là sâu tuổi. Tác phẩm này có tên là Lão Tử Cưỡi Trâu. Đấy, Lão Tử Cưỡi Trâu. Đấy, Lão Tử là người sống cùng thời với cả Khổng Tử đấy. Vâng, Khổng Tử thì là đạo về Nho giáo, còn Lão Tử là đạo đời. Đấy, đây là Lão Tử Cưỡi Trâu, hoàn toàn được làm bằng đồng đỏ sâu tuổi. Đấy, rất là to. Đấy, cái này phải 2 người khỏe mới có thể bê được, rất là nặng. Đấy, đây là một tác phẩm nghệ thuật, một tác phẩm hiếm thấy trên thị trường. Đấy, cả nhà. Và xin mời máy quay có thể quay chi tiết cho cả nhà được xem cái tác phẩm này. Vâng, tác phẩm Lão Tử Cưỡi Trâu là một trong những tác phẩm rất là hiếm thấy trên thị trường, to, đẹp và đặc biệt được làm hoàn toàn bằng đồng đỏ. Đây là một tác phẩm đáng để sưu tầm, một tác phẩm sâu tuổi đáng để sưu tầm.
Cái bát này là cái bát mà khách cũng mang đến để bán này. Đây là bát C. Nhưng mà ám họa là 2 con cá. Đấy, 2 con cá. C này là C tống, giá đanh. Ám họa 2 con cá. Cái này bây giờ lại cất vào trong tủ cả nhà, để lúc nào có khách mua thì lại chốt. Cái tủ này của em thì em để đồ ta thôi. Cái tủ này thì em hay để đồ ta, chủ yếu là đồ ta. Ví dụ như là đây, một cái chiếc bình vôi lê. Bình vôi lê. Đấy, con này là bình vôi lê này, lành tít. Đấy. Con này là còn nguyên cả vôi ở bên trong. Đây, bình vôi lê lành. Thế còn đây nữa, đĩa nữa này. Đĩa này là đĩa men dưa khú. Mình nhìn hay đấy. Men dưa nhưng mà lại là dưa khú. Rồi đây xin mời mày quay này. Ở đây em có 2 con điếu lê này. Ở đây con điếu 2 bầu. Đấy, con điếu lê 2 bầu này. Rồi đây nữa, con điếu lê 2 bầu, nhưng mà con điếu này là điếu dáng chóe. Dáng chóe nhé cả nhà. Điếu dáng chóe thì rất là hiếm. Và thứ hai đây nữa này, Em thấy có con này hay này. đây là con này là trên nắp bình vôi trần. Đây là con nghê. Con nghê, cái bình vôi nó bị vỡ, xong em giữ lại cái lắp. Thì trên nắp của cái bình vôi trần có con nghê. Em mang ra ngoài xem cho khán giả xem một chút này. Đây, cái bình vôi nó vỡ cả nhà nhá. Cái bình vôi nó vỡ thì em lấy lại cái nắp, xong em mài những các cái ba via đi. Đấy, mài những các cái ba via đi thì nó còn lại cái nắp. Đấy, đây là cái con nghê. Cái này có cổ đây nhỉ? Cái quai bình vôi trần. Quai bình vôi trần, đây đồ cổ thuộc thời nhà Trần. Thì nó vỡ thì là phí quá nhỉ. Cái này cũng rất là hiếm, bởi vì con nghê này nó nành. Con nghê nó nành ở nhà. Giữ được mỗi con nghê. Mỗi con nghê đấy. Đấy. Và còn rất là nhiều những các cái sản phẩm khác nữa. Đấy. Cả nhà, vừa rồi thì Điệp Đồ Độc đã giới thiệu với cả nhà rất là nhiều những các cái tác phẩm như đồ xưa, đồ cổ và nhiều tác phẩm tượng nghệ thuật. Và còn rất là nhiều những các cái tác phẩm nữa. Xin mời quý vị và các bạn đón xem ở những video sau. Quý vị và các bạn có thể liên hệ với em Điệp bằng cách nhắn tin, cũng như là chụp những các cái sản phẩm mà mình thích, gửi vào Zalo cho em Điệp theo số điện thoại đang hiện trên màn hình, cũng như là quý vị và các bạn đến cửa hàng em Điệp để có thể giao lưu trực tiếp. Em Điệp thì có 2 cửa hàng. Cửa hàng số 1 là ở khu công nghiệp Đồng Văn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam. Và cửa hàng số 2 là ở Hà Đông, thành phố Hà Nội. Và nếu quý vị và các bạn đến Hà Nam thì quý vị nhớ là khu công nghiệp Đồng Văn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam. Kết bạn Zalo, em Điệp sẽ gửi vị trí để cho các bạn đến. Hoặc thích những các cái sản phẩm nào, chụp màn hình gửi vào Zalo cho em. Và